Xin chào các bạn, gần đây chúng tôi có làm được một dáng diều chính Mỹ từ nan cáp quang thả trong điều kiện gió nhẹ cũng khá ổn. Để tham khảo qua về cách làm con diều này, ta sẽ bắt đầu với một thanh tre dạng tròn ở một đầu lớn hơn cổ thanh có đường kính 0,8mm và được nhỏ dần về đầu còn lại 5mm cùng chiều dài 77cm được dùng làm một thanh cái cho diều. Và để có thanh cánh, tôi sẽ sử dụng cáp quang 3 ly với một nan đầu tiên có chiều dài 1m58, thêm nan thứ hai dài 68cm và nan cuối cùng dài 29cm. Sau đó vẽ dấu lại ở giữa tâm của tất cả 3 nan, rồi cẩn thận xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan đầu tiên, nhỏ keo để giữ hai nan lại. Và tiếp tục xếp dấu tâm của nan thứ ba vào giữa hai nan trước, rồi cũng nhỏ keo giúp 3 nan tạo thành một liên kết có hình tam giác và được xếp dần từ dấu tâm ra đến bên ngoài như vậy. Rồi cẩn thận buộc thêm dây thành từng đoạn để thanh được thật chắc chắn. Tạo ra một thanh cánh và làm thêm một thanh nữa giống tương tự như thế để có hai thanh cánh cho diều. Bây giờ tôi sẽ xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh vào tới đầu lớn hơn ở thanh thẳng và buộc lại theo cách như vậy. Rồi từ điểm vừa buộc được, ta sẽ đo xuống 43cm và tiếp tục xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào đến dấu vừa vẽ cố định lại ở đấy và khép đầu cánh phía bên ngoài vào nhau, buộc chúng lại. Tiếp đến, từ vị trí nối nan thứ hai của một bên nửa cánh, tôi sẽ buộc dây giằng qua điều chỉnh một kích cỡ như bạn thấy. Và tương tự kích cỡ như vậy với nửa cánh ở bên, đồng thời vẽ dấu rõ ràng ở giữa tâm bụng cánh. Dùng sợi dây 1 ly, ta sẽ buộc vào phía ngoài của một bên đầu cánh và đưa dây về dấu đã vẽ, vòng dây qua thanh thẳng. Ta kéo căng dây cho đầu cánh được cong lên một chút, rồi mới thắt dây cố định và đưa dây qua đầu cánh ở bên, buộc chiều cong tương tự giống như thế. Để khi xong, chiều cong của nửa cánh dài 73,5cm và những sợi dây giằng cánh ta cũng có thể xếp chúng vào nhau rồi buộc lại. Để làm đuôi cho diều, tôi sẽ sử dụng hai nan cáp quang 2,1 ly và có chiều dài 1m30. Rồi từ một đầu của hai nan, ta sẽ đo vào trong 28cm và tiếp tục đo từ dấu vừa vẽ vào tiếp 75cm. Sau đó lấy một nan, tôi xếp hai dấu đã vẽ trên nan vào nhau rồi buộc dây cố định tạo thành một vòng và buộc thêm dây giằng qua vòng này, điều chỉnh vòng được theo như ý muốn. Ta cũng sẽ làm tương tự giống như thế với nan thứ hai để ra được hai vòng có kích thước tương đương nhau. Tiếp theo, từ đoạn dư ra 28cm của hai vòng, tôi xếp chúng được thẳng vào nhau và buộc dây cố định trông như thế, đồng thời vẽ dấu lại ở giữa tâm của đoạn nối hai vòng và xếp dấu giữa tâm đến gần phía cuối thanh thẳng, buộc lại tại đấy. Và phần yếm cũng đã được buộc với những kích thước như bạn thấy. Để hoàn thành xong phần khung diều chính Mỹ 1m58 được làm từ cáp quang. Việc còn lại là may và dán vào diều này miếng vải. Rồi buộc thêm dây lèo cho diều. Về chiều, ngoài đồng mát mẻ, tôi cùng cô bạn mang diều đi để bắt đầu cho lần thả đầu tiên. Chưa được ổn lắm, con diều còn nhẹ đầu nên chưa thể bay được ngay. Tôi cần gắn thêm phía trên đầu diều một viên đá rồi mới thả lại. Bạn thấy, với cách làm diều từ cáp quang như thế thì diều bay trong điều kiện gió nhẹ cũng khá dễ dàng. Giờ tôi sẽ đưa diều cho cô bạn để cô ấy được mặc sức chơi với nó theo cách mà cô ấy muốn. Còn tôi chỉ việc ngắm nhìn con diều mới thật đẹp đang bay cao trong gió với một cảm giác rất vui.